Fukushima vào những ngày thu giống như một bức tranh, và đây là địa điểm đẹp nhất để trải nghiệm mùa thu mà mình đã từng đi qua. Điểm đến đầu tiên của mình, Kasumigacho Castle Park. Từ lối đi, du khách có thể nhìn thấy tòa Nihonmatsu, lâu đài được hoàn thiện vào khoảng giữa thế kỷ 17. Người ta đặt biệt danh là lâu đài trong xương Kasumigacho. Khi mùa thu đến, tán lá chuyển sắc vàng và đỏ phản chiếu qua mặt hồ phẳng lặng, tạo nên một khung cảnh giống như một bức tranh thủy mặc. Và nếu đứng ở bục cao nhìn xuống, bạn có thể thấy toàn bộ công viên xếp thành từng lớp tường đá, cầm cây phong, hồ nước, và phía xa xa là lâu đài bên cạnh, các tán lá phong đang chuyển màu. Vào mùa thu, tại công viên còn tổ chức các lễ hội hoa cúc với những chú búp bê được trang trí bằng hoa cúc đầy sắc màu. Khoảnh khắc này khiến mình muốn dừng máy lại, hít một hơi thật sâu, rồi chỉ đơn giản đứng đó ngắm nhìn. Mình còn đến một phòng trà nhỏ nằm trong công viên, mở cửa phục vụ riêng trong thời gian diễn ra lễ hội hoa cúc vào mùa thu. Tại đây, mình được mời thưởng thức một chén matcha nóng và chiếc mochi mềm, dẻo rất hợp với vị trà. Hơi ấm của trà trong tiết trời lạnh và mùi thơm của bánh mochi bọc nhân đậu đỏ quyện cùng vị ngọt thanh. Ngắm lá phong uống trà thì thật là tuyệt vời. Ồ, là mấy nào là phải ăn ngọt trước, xong rồi mình mới ăn đắng được. Đây, cái này rất là ngọt nhé. Bên trong là giống như có đậu đỏ vậy á. Nên nó vị nó ngọt, nó có tại vì nó ngọt thì ăn thì trung hòa thì nó sẽ ngon hơn nhiều. Có đắng có ngọt ngọt. Sau bữa ăn thì mình tiếp tục đi qua đường hầm dẫn vào Arishigahara Furusato Village, mở ra như một cánh cổng thời gian. Tại khu vực rộng khoảng 7,5 hecta, các công trình thú vị như là nhà sinh hoạt nông thôn, nhà lụa tái hiện lại đời sống của các gia đình nông dân Nhật Bản ngày xưa. Ngoài ra còn có nhà samurai với mái ngói truyền thống để bạn có thể cảm nhận rõ nét văn hóa của các võ sĩ đạo thời Edo. Mình rời Adishigahara và đi đến Maruhara Orchard.
một trong những vườn trái cây đẹp nhất vùng Fukushima. Vườn nằm trên cao nguyên Abukuma, nơi có khí hậu rất đặc biệt, ngày thì nắng ấm, đêm xuống lạnh, tạo nên sự chênh lệch nhiệt độ giúp trái cây ở đây đậm vị và ngọt hơn bình thường. Khi bước vào vườn, một điều mình cảm thấy đó chính là hương táo lan nhẹ trong không khí, những hàng cây táo Fuji phủ đầy trái. Quả nào cũng căng bóng dưới ánh nắng chiều, từng quả táo khi cắn vào đều giòn, mọng nước và có hậu ngọt thanh rất là đặc trưng. Vườn có hai loại trải nghiệm, hái nho 45 phút hoặc hái táo 60 phút. Thời điểm mình đi thì mình đã chọn trải nghiệm hái táo. Ngoài ra thì bạn có thể thoải mái đi vào giữa những hàng cây, tự tay chọn từng quả mình thích và thưởng thức ngay tại chỗ. Những trái táo còn giữ hơi ấm của mặt trời, hương vị tươi và giòn ấy khiến bạn cảm nhận rõ thiên nhiên vùng Fukushima đang nằm ngay trong lòng bàn tay của bạn. Bạn có thể lựa chọn quả lớn nhỏ theo ý thích và mang táo về. Táo rất nhiều luôn. Maruhara Orchard là điểm dừng không chỉ để ăn trái cây mà với mình là cảm nhận sự trọn vẹn của sự bình yên. Tiếng lá chạm nhau, bước chân trên nền cỏ mềm, cảm giác nhẹ nhàng khi đưa tay chạm vào một quả táo còn đọng xương. Về buổi tối hôm đó thì mình dừng chân tại Yunosato Azumakan, một ryokan nằm giữa vùng Dake Onsen của Nihonmatsu. Cả nhất nhà mình đã lạc vào một phòng truyện tranh cổ, nơi thoảng mùi tatami mới trải, ánh đèn lờ mờ phản chiếu trên những tấm sushi và hình ảnh chúng ta từng thấy trong những tập truyện trẻ thơ. Thực ra sẽ có một yukata. Đây là một cái bộ áo yukata, hai nguyên set luôn. Bàn thấp và cửa sổ lớn nhìn ra rừng cây đang nhuộm sắc thu. Ngồi trên tatami nhìn ra ô cửa sổ là những hàng cây phong đang chuyển màu. Tiếng lá rơi ngoài kia vang nhẹ như tiếng khẽ thì thầm. Mình biết mình đã tìm được một nơi nghỉ ngơi thật sự. Đây là một cái phòng ngủ kiểu Nhật truyền thống đây. Đây là cái giường bé xinh. Trong phim đó là Doraemon hay nằm ngủ trong tủ đồ đấy. Bạn có thể trải nghiệm bồn tắm ngắm cảnh. Vì mình có một cái bồn tắm nằm ngay trong phòng nên mình có thể thoải mái vào tắm bất cứ lúc nào. Nhờ vậy mà mọi cảm giác mệt mỏi cũng được xua tan đi. Ngoài ra trong phòng khách sạn còn có khu vực ngâm chân bên lò sưởi ấm áp. Nước nóng bao quanh người nè, hơi nước bốc lên trong không khí lạnh đầu thu. Và trước mắt mình là cây tùng, cây lá phong. Đôi khi có sương nhẹ phủ trên mặt nước. Còn cách ấy thì không chỉ là tắm nước nóng mà đó là hòa quyện vào thiên nhiên, là cảm giác hưởng thụ thật sự. Sau khi tắm xong thì mình xuống nhà hàng để ăn buffet tối. Bữa buffet được bao gồm trong giá phòng nha. Nhưng chất lượng thì vượt xa kỳ vọng của mình. Có bàn thịt nướng thơm lừng, cá hồi béo mịn tan trong miệng, sashimi tươi, tempura giòn nè, các món hầm kiểu Nhật và cả tráng miệng siêu đa dạng. Mỗi món được chăm chút rất là kỹ, từ cách bày trí đến hương vị. Điểm đến tiếp theo là Yanohana Garden, a part of flowers and history. Tiếng lá rơi nhẹ trên mặt hồ. Ánh sáng ngày hôm đó đưa màu vàng đỏ lan khắp tán cây phong. Mình chọn một chiếc ghế gần hồ, ngồi xuống và nhìn dòng nước chảy nhẹ, lá xoay tròn trên mặt hồ. Ở đây là một không gian kết hợp giữa thiên nhiên và kiến trúc cổ.
Điểm nổi bật nhất của khu vườn là tòa biệt thự Yanohana Goten. Biệt thự này được xây dựng từ năm 1904, thể hiện sự công phu và tỉ mỉ của thời kỳ đó. Yanohana Goten hiện được công nhận là tài sản văn hóa hữu hình của Nhật Bản. Lý do đó chính là nằm ở chất liệu và nghệ thuật chế tác. Biệt thự sử dụng nhiều loại chất gỗ hiếm, kết cột và khung gỗ được chạm khắc rất là tinh xảo. Đặc biệt, một số chi tiết tạo hình theo cảm hứng từ đền Nikko Tosoku, một trong những nơi có nghệ thuật điêu khắc gỗ nổi tiếng nhất của nước Nhật. Và sau đó mình đã thưởng thức món sốt katsudon, hay còn gọi đơn giản là cơm thịt heo chiên xù sốt tại nhà hàng lâu đời Kashiwa Sokudo ở Aizu, Kawamatsu. Đây là một nét ẩm thực đặc trưng của Aizu. Miếng thịt heo được cắt dày, áo bột mỏng, nhưng phần bên trong vẫn phải mềm, mọng nước. Phiên bản của Aizu là thịt heo chiên giòn được đặt lên cơm trắng, khác với katsudon truyền thống. Sau đó rưới nước sốt đậm đà được pha theo công thức riêng. Nước sốt này chính là linh hồn của món ăn, hơi ngọt ngọt, hơi mặn, có sự đậm đà của nước tương được ninh kỹ. Thịt cắt to và dày hơn thông thường, nhưng khi ăn lại mềm và ngọt thịt. Lớp chiên giòn nhưng không bị dầu, được chiên bằng nhiệt độ ổn định, giúp giữ được độ ẩm ở bên trong. Và quan trọng nhất, tất cả đều được làm ngay khi khách gọi, nên lúc mang ra đĩa vẫn nóng hổi và thơm phức. Với mình, đây là món thịt heo chiên xù ngon nhất mà mình đã từng ăn. Hanetsu Shinsha nằm yên giữa rừng núi Inawashiro, một nơi tĩnh lặng đến mức chỉ cần bước vào cổng là cảm giác bình an và đã nhẹ nhàng phủ xuống. Cổng Tori ở đây có màu trắng, khác với sắc đỏ quen thuộc, mang ý nghĩa thanh tịnh và khiêm nhường, như một lời mời bước vào không gian linh thiêng theo cách rất là nhẹ nhàng. Người bạn Nhật ở đây kể cho mình nghe một điều rất là đẹp. Khi bạn đến Hanetsu Shinsha, việc đầu tiên bạn nên làm đó chính là đến hợp lễ Saisen Bako, nhẹ nhàng thả một đồng xu nhỏ, rồi kéo chuông để báo với thần linh rằng bạn đã đến. Sau đó hãy vỗ tay 2 cái, rồi cúi đầu thật trang nghiêm. Tất cả chỉ diễn ra vài giây nhưng mang theo cả lòng biết ơn và sự trân trọng. Khi đi qua cổng Tori và tiến lên những bậc đá, hai bên là rừng tùng cao vút, xen với cây phong đang nhuộm màu vàng đỏ, lá rơi tận từng lớp trên lối đi, tạo thành một tấm thảm thu đẹp đến mức khiến bước chân tự nhiên chậm lại. Ánh sáng xuyên qua tán lá lấp lánh trên bậc đá như những mảnh ánh vàng nhỏ. Sau khi rời Hanetsu Shinsha, mình đến với Hotel Lesso Inawashiro để tham gia một hoạt động rất là đáng yêu và cũng rất là đặc trưng của vùng Aizu, tô tượng Akebako. Akebako là chú bò đỏ huyền thoại, một biểu tượng lâu đời của Fukushima. Người dân kể lại chú bò này đã giúp mang lại điều may mắn, sức khỏe và sự bảo hộ của người trong vùng kể từ thế kỷ thứ 9 đến bây giờ. Akebako vẫn xuất hiện trong nhà của nhiều gia đình Nhật như một tấm bùa bình an nhỏ mang hình ảnh dễ thương và gần gũi. Nhìn những du khách xung quanh, ai cũng ngồi chăm chú với chú bò của mình. Mình nghĩ rằng đây là hoạt động vui chơi không chỉ cho gia đình mà còn với các bạn nhỏ. Hoạt động này giống như là một cách kết nối nhẹ nhàng với văn hóa địa phương, chậm lại, ngồi xuống và tạo gì đó rất là riêng.
Ngày mình đến Koshikinuma, trời đổ mưa nhẹ, không phải mưa lớn ồn ào nhưng đủ để làm mặt hồ rung lên từng gợn sóng nhỏ. Koshikinuma vốn nổi tiếng với màu nước thay đổi theo ánh sáng và thời tiết, nhưng trong mưa hồ lại mang một nét đẹp rất là khác, trầm, sâu và có chút huyền bí. Màu xanh ngọc quen thuộc dịu xuống thành màu lam đậm. Koshikinuma là địa điểm mình thấy rất nhiều trên Instagram khi tìm về Fukushima. Và dù trời mưa, vẫn có người dừng lại chờ xem những chú cá koi có hình trái tim ở trên bụng. Trong cơn mưa nhẹ, hình dáng trái tim ấy càng nổi bật khi cá bơi ngay trên mặt nước. Khoảnh khắc ấy khiến ai cũng mỉm cười. Đoạn đường dẫn đến Bandaisan Enichichi Historical Museum khiến mình gần như nín thở. Mùa thu ở đây không nhẹ, không e ấp mà được lên như một biển màu. Hai bên lối đi là những cây phong đỏ chín, vàng cam, xen với tán lá xanh còn sót lại. Mình còn nhớ rất rõ cành gió thổi mạnh một chút, cả màn lá phong đỏ rực đổ xuống như mưa. Máy quay cần đứng yên để cho những chiếc lá rơi thật chậm là đủ để kể một câu chuyện về mùa thu Nhật Bản. Không cần kỳ xảo, không cần âm thanh phức tạp, cần sắc màu vốn có của nơi này. Điểm đến tiếp theo là cây bạch quả cổ thụ The Giant Ginkgo of Ankai in Minatomachi, hay còn gọi là Akai no Ojo. Cây cao đến khoảng 60 mét, tán vương rộng như một chiếc ô khổng lồ đang che cả bầu trời. Chu vi thân cây lên đến hơn 23 mét. Khi mình đứng cạnh chỉ như một nét chấm nhỏ, và điều mà mình cảm thấy là khó tin hơn nữa là tuổi của cây được ước tính khoảng 650 năm. Một đời người mà so với cây chỉ như là một khoảng khắc. Khi ngước lên, màu vàng phủ đầy bầu trời và mỗi lần có một luồng gió mạnh thổi qua, hàng trăm chiếc lá rơi cùng đến mức bạn chỉ muốn đứng im để cảnh ấy tự trôi qua khung hình. Sau khi tham quan xong, nhóm mình dừng chân tại nhà hàng Ayubuke Yashiki Kuyute để ăn trưa. Điều mình thích nhất ở nơi này không chỉ là món ăn mà là không gian riêng tư dành cho nhóm. Bọn mình được dẫn vào một phòng nhỏ có cửa trượt, vừa kín đáo vừa ấm cúng, giống như là một góc nhỏ dành cho những nhóm bạn cần chút yên tĩnh giữa hành trình dài. Cửa sổ là khoảng sân với cây xanh, lá phong và con đường nhỏ yên bình. Vừa ăn vừa nhìn nó cảm giác rất thư thái. Món chủ đạo ở đây là soba kiểu tachi soba. Mình thấy sợi mì được thái lớn hơn so với loại truyền thống. Thực khách có thể ăn cùng với nước lạnh hoặc ấm tùy chọn. Theo review của các bạn đồng hành, sợi soba ở đây dai, độ cắn rõ ràng và ăn rất đã miệng. Còn mình gọi các món cơm và món phụ rất bắt mắt. Cơm nóng dẻo thơm, topping được chăm chút, trình bày đẹp mắt. Ăn cùng với không gian đẹp như thế này khiến mọi muỗng cơm dường như là được tăng thêm phần gia vị. Sau buổi trưa, nhóm mình đã đến Aizu Kimono Rental Shop Suruka để thuê kimono. Bước vào cửa hàng, mình gần như choáng ngợp. Cả căn phòng là một thế giới đầy màu sắc. Kimono treo thành từng dãy dài, hoa văn từ cổ điển đến hiện đại, từ nhẹ nhàng đến nổi bật. Và rồi giữa hàng chục chiếc kimono, mình nhìn thấy một bộ có tông màu xanh, đen, kẻ caro và chi tiết nhỏ khiến mình nhớ ngay đến bộ truyện Thanh Gươm Diệt Quỷ, đặc biệt là màu sắc của Tanjiro. Cảm giác như nó đang gọi mình vậy, và không cần suy nghĩ nhiều, mình quyết định chọn bộ này. Khoảnh khắc đó vừa vui vừa thú vị, như tìm thấy một phiên bản trang phục anime bước vào đời thật. Cô chủ tiệm trong cửa hàng thì rất là dễ thương. Cô giúp mình chọn obi, thắt dây, chỉnh tay áo rồi nâng nhẹ từng nếp gấp để kimono hoàn toàn vào form. Nhưng điều thú vị nhất là khi cô hướng dẫn cho mình cách đi đúng kiểu Nhật, thuê kimono nhiều lần. Nhưng đợt này thì mới có người chỉ cho mình bước sao phải bước cho nhỏ, giữ thẳng lưng, không sải chân quá rộng để tà áo không xòe ra. Khi đã mặc xong, nhìn mình trong gương khác hẳn, không chỉ là một bộ đồ mà giống như là đang hóa thân vào một nhân vật bước ra từ thời Edo. Và để hoàn thiện trải nghiệm này, mình đã mang bộ kimono đến Ayubuke Yasaki để chụp hình. Đây là quần dinh thự được phục dựng từ thời Edo, nơi từng là nhà của gia tộc Samurai Aizu. Tường gỗ, sân vườn, mái ngói và hành lang dài đều giữ được nét xưa cũ, hoàn hảo để hòa với trang phục truyền thống. Mỗi góc trong khu nhà đều đẹp như khung phim. Gương gỗ kéo hé ánh sáng nhẹ vào căn phòng tatami, khu vườn lát đá với hồ cá nhỏ, hay con đường nhỏ dưới hàng tùng. Dưới ánh nắng dịu, màu kimono mình mặc nổi bật và hòa cùng không khí cổ kính nơi đây. Chụp hình ở đây thật sự rất đã mắt. Mỗi khung ảnh đều như một phân cảnh trong phim cổ tranh Nhật mà bản thân mình lại đang là nhân vật chính. Buổi chiều hôm đó đã trở thành một trong những kỷ niệm đẹp nhất trong chuyến đi của mình. Từ việc chọn kimono mang màu sắc anime mình thích, được người Nhật tận tình chỉ cách đi đứng, đến khoảnh khắc chụp hình giữa dinh thự samurai cổ kính, tất cả hòa lại trở thành một trải nghiệm rất Nhật và rất đáng nhớ.